Hôm nay lại tiếp tục cùng Pika Review tiếp tục hành trình và thử thách tiếp theo của Ash nhé. Ash, Misty, Brock gặp một hiker và được thách đấu, Rihon đấu với Bulbasaur. Bulbasaur bị Rihon tung hứng bằng takedown, thậm chí bị đá bay, không thể tiêu lệnh Draco. Pikachu thấy cái bóng Bulbasaur rung rinh, biết có gì không ổn. Ash ra lệnh Bulbasaur dùng Lick Seed, rồi Rihon tiến lại, Bulbasaur đáp trả bằng Rarolip gửi Vine Whip thắng được Rihon. Cảnh này vừa hồi hộp vừa thương Bulbasaur vì nó vẫn gắng chịu đựng, nhưng cái đáng lo là, sau trận đấu, Bulbasaur không thể đứng dậy thoải mái, cái bóng chứa ánh sáng xanh từ cái bung, thì bóng cây trên lưng nó, bắt đầu phát sáng. Ash hoang mang nghĩ, hiểu có bệnh gì không ta? Ash lập tức mang Bulbasaur tới Pokemon Center nhờ Nuzjoy kiểm tra. Joy nói, không có bệnh gì hết, cái của Bulbasaur chỉ là nó gần tới lúc tiến hóa rồi. Ash mừng rỡ, nhưng Bulbasaur thì không hài lòng lắm. Nó muốn được quyết định thời điểm tiến hóa, không muốn bị ép buộc. Misty Oblock cũng lo, hỏi, liệu nó có tiến hóa không, hoặc nếu tiến hóa rồi có thay đổi tính cách không? Tối hôm đó, Bulbasaur không ngủ được, ra ngoài nhìn ánh trăng ở vườn hoa lóe lóa. Pikachu theo phụ. Đột nhiên, cả hàng Bulbasaur từ khắp nơi tụ về khu vườn bí ẩn, mọc như nấm sau mưa vậy đó. Chúng kéo Bulbasaur của Ash vào giữa, đi qua hàng rào dây leo và rễ cây dẫn đến cây trung tâm mùa ánh sáng hoa mặt trăng tròn. Vensusa xuất hiện từ thân cây, đỉnh lắm. Bulbasaur từ các nơi khác cùng tiến hóa thành Ivysaur dưới hiệu ứng lễ hội. Nhưng Ash Bulbasaur vẫn đứng lặng, từ chối tiến hóa. Một số Bulbasaur ở Vensusa bắt đầu năn nỉ, chê Ash Bulbasaur lại chậm tiến, yếu đuối, không chịu lớn. Vensusa dùng Vine Whip để ép nó tiến hóa. Nhưng Ash đứng ra giữa, chắn đòn cho Bulbasaur, nói rằng không ai có quyền ép nó tiến hóa nếu nó chưa sẵn sàng. Rocket xuất hiện trong bóng tối, như cái thường lệ, định lợi dụng hỗn loạn để trộm Ivysaur ở Vensusa, hoặc chí ít là cướp cái vườn. Nhưng rồi bị đuổi đi bởi đội Bulbasaur ở Ivysaur, Vensusa, Bulbasaur của Ash đứng ra hợp sức cùng chúng. Bulbasaur lúc này toát lên sự mạnh mẽ khi không tiến hóa mà vẫn chiến đấu ỏi bảo vệ các bạn của nó. Cuối cùng buổi lễ kết thúc, vườn bí ẩn biến mất, dây leo rụng, các Ivysaur ở Vensusa rút lui. Vensusa bước đến, giơ chào với Ash Bulbasaur, tỏ dấu tôn trọng vì nó đã chọn không tiến hóa lúc này nhưng vẫn là chính mình. Bulbasaur nhìn mặt trăng, mỉm cười, người xem chắc cũng đấm ngực nhẹ. Ash nói rằng nó tuyệt vời dù tiến hóa hay không, điều quan trọng là nó hạnh phúc và tự lựa chọn. Pikachu nhảy múa bên cạnh. Misty, Brock cảm động. Team Rocket lại Black Ops, mấy ông luôn chết vì muốn lấy lợi ích. Bắt đầu rồi, Misty's nhóm đến Ohinatown để tham gia Princess Festival, ngày mà con gái làm chủ, nam thì phải làm người khuân đồ thôi. Ash, Brock ôm túi Misty như người hầu luôn. Misty hí hửng mua quần áo, đồ ăn, làm đẹp, còn Jessie thì cũng không chịu thua, tranh nhau cái váy, cái món đồ, cố gắng để làm đẹp của quà tặng bốt Giovanni cho có lý do đẹp. Rồi bất ngờ Lickitung hiện ra, liếm hết thức ăn ngùi quần áo của Jessie, vâng, liếm, và vẫn gì khá khó chịu, rồi spitting ra vì dở mùi. Jessie tức tối rồi quyết định bắt nó vì thù quà đồ đẹp. Jessie dùng A-bốt nhưng bị liếm tới tấp, xong bắt Lickitung luôn, đường nào cũng có drama. Festival có phần thi Queen, Misty và Jessie đều tham gia. Giải thưởng là bộ búp bê Pokemon Princess vừa chụp hình với Violetta Cappuccino, một ngôi sao màn ảnh. Misty tham gia vì cô muốn bộ búp bê riêng, vì chị em cô đều có, nhưng của Misty đều là đồ cũ xi hỏng. Jessie cũng tham gia vì muốn làm đẹp của tặng bốt Giovanni. Cuộc thi không chỉ là đẹp của trình diễn mà còn là đấu Pokemon. Misty mượn Pokemon của Ash và Brock, Pikachu, Bulbasaur, Vulpix để chiến. Jessie thì đem A-bốt, Wirin, Lickitung và Mel. Tình hình cân tài cân sức. Tới vòng chung kết rồi, Misty vs Jessie. Jessie có vẻ hơi mất hy vọng khi đối đầu với đội mạnh của Misty. Nhưng Mel nhắc cô ấy, bạn vẫn còn Lickitung. Lickitung chiến đấu, dùng Movelic để gây confusion sờ soạn đối thủ, khiến Pikachu ở Bulbasaur ở Vulpix gặp khó. Misty định tung Starmie, nhưng Psyduck bất ngờ xuất hiện thay vì Starmie. Psyduck đau đầu vì bị tấn công bằng lick của Lickitung, rồi xích chiếc loáng cái, Misty thắng.
Kết cuộc Mitty thắng Queen Festival, cô giành được bộ búp bê về cho các chị em, khiến họ ghen tị ở Mitty rất hạnh phúc. Jessie thì thất bại, buồn, nhưng James Gmail Pokemon của cô hóa trang thành búp bê Pokemon để an ủi cô, đáng yêu cực. Team Rocket thì vẫn bị Black Ops, nhẹ nhàng nhưng đúng kiểu của họ. Và Mitty gửi quà bằng dịch vụ chuyển đến Cerulean Gym cho chị em, vừa tốt bụng, vừa muốn khoe. Ash, Meteor, Rock đang lang thang và họ phát hiện hôm nay là Kids Day, ngày các em nhỏ được chơi với Pokemon trên Pokemon. Nhóm được mời tới trường mẫu giáo tham gia, các bé rất hào hứng, Pokemon chạy nhảy, Mitty dí dỏm, Rock bắt đầu lo Pokemon bị nghẹt, Ash lo Pikachu có bị bắt cóc không. Rồi họ thấy Timmy, bé đứng một mình, mắt buồn buồn. Ash hỏi, Timmy bảo, bé chỉ muốn gặp Mel. Tại sao? Vì Mel đã từng cứu bé khỏi Beryl khi bé bị đuổi khi chơi trong rừng. Mel xuất hiện như anh hùng, rồi biến mất trước khi bé kịp nói lời cảm ơn. Timmy luôn mong được gặp lại anh hùng của mình. Thôi rồi, Team Rocket cũng tới để phá vui, họ tổ chức một cái show ảo thuật, Magic Show, để thu hút các bé OSU nhóm, và kế hoạch là STL Pikachu như thường lệ. Nhưng vì Timmy cứ nhắc tới Mel anh hùng, Jessie James nghĩ có thể dùng Mel để lừa đứa trẻ tăng hiệu ứng sâu lấy Pikachu, có thể lợi dụng cái cảm giác anh hùng ấy. Mel bị kéo vào mớ trận giả anh hùng, phải đóng vai, phải cứu người để bé Timmy tin được. Mel vừa sợ vừa hãnh diện, đúng kiểu nội tâm mèo, các bạn. Trong lúc show diễn ủi đám đông, Mel giả anh hùng bị lộ, nói sai lời, lộ liễu kiểu mèo quê chưa quen diễn. Timmy theo Mel ra khỏi trường mẫu giáo để tìm anh hùng thực sự, cả nhóm theo sau. Bất ngờ, họ bị Team Rocket lừa vào hẻm núi, ôm set trap. Có cảnh Powder, tảng đá, lăn xuống, suýt quét Timmy Oas. Ai ngờ, Mel, cái Mel ngoài Team Rocket, mà từng cứu Timmy, xuất hiện, đá Powder, tảng đá, ra làm đôi để cứu họ. Cảnh này gây suspense cảm động, bé Timmy hóa ra vẫn được cứu bởi ai đó, người mà bé tin là thần tượng của mình. Sau khi thoát được nguy hiểm, Timmy rất mến Mel. Bé nói muốn nuôi nó, làm bạn với nó. Mel, cả lẫn của Team Rocket, trong khoảnh khắc này được bé trẻ con xem là anh hùng. Các bạn Ash và Mitty cũng nhìn nhau, cảm giác, thật sự là hành động nhỏ cũng có giá trị lớn. Mel của Team Rocket có chút buồn vì không phải là người được bé chọn, hoặc bé nhầm lẫn, nhưng cũng hiểu rằng cái việc mình cố gắng đóng vai đó đã có ý nghĩa. Team Rocket thì bị Black Ops như thường lệ. Kết thúc nhẹ nhàng mà ấm áp. Ash, Mitty và Rock đang đi trên đường rừng hướng tới đảo Cinnaba. Họ nghe tiếng Officer Jenny gọi bảo có kẻ ăn trộm, một người mang túi lớn chạy trốn. Ash ra lệnh Pikachu tấn công, nhưng Pikachu sợ súng trong tay người đó, không dám làm gì. Growl xuất hiện, chạy theo tên này, đấm rơi khẩu súng, tạo cơ hội cho Pikachu dùng Thunder Shock bắt tên y ăn trộm. Hóa ra người ấy là cảnh sát đang huấn luyện Growl làm chó cảnh. Officer Jenny cho nhóm xem Growl ngồi hàng thẳng, nghe tiếng lệnh cô. Ash ngưỡng mộ sự kỷ luật, hỏi liệu Pikachu có thể huấn luyện với Growl để mạnh hơn. Jenny đồng ý cho Pikachu tham gia lớp huấn luyện vào sáng hôm sau. Sáng hôm sau, có khóa luyện tập chướng ngại gồm lưới thấp để bò qua, tường cao để trèo, và các bài tập khác. Ash rất tự tin, nhưng gặp khó khăn, Pikachu bị đuôi mắc lưới, Ash cố giúp thì bị giật điện. Khi trèo tường, Growl Jenny vượt qua dễ, còn Ash ở Pikachu thì té lên té xuống, Pikachu kiệt sức. Team Rocket bí mật theo dõi, muốn bắt hết Growl huấn luyện để làm lợi cho Giovanni. Họ dùng bình ga từ Gloom để làm mất khứu giác Growl, rồi tiếp theo là bình ga khác khiến mọi người nói bằng giọng chip chip. Sau đó Jessie và James giả làm Officer Jenny, dùng loa để phát lệnh, lừa Growl lắng nghe họ và buộc Jenny bị trói. Ash ở nhóm cố phản kháng nhưng bị khóa tiếng nói, Growl không nghe Jenny do giọng cô bị thay đổi. Jessie giả Ash để lừa Pikachu vào xe van, nhưng Pikachu nghe lầm, nhận ra giọng thật của Ash, quyết tâm đứng bên Ash. Pikachu dùng điện đuổi Growl, rồi Jenny giải thoát, Growl nhớ lại tình cảm với Jenny, lật kèo chống lại Team Rocket. Team Rocket bị đẩy lui, Ash nhận ra rằng Pikachu không cần phải trở thành Pokemon cảnh sát để được coi là mạnh mẽ. Pikachu vốn đã tuyệt rồi như thế. Rock châm chọc dùng lại loa của Team Rocket giả Officer Jenny để tự khen mình, Mitty chê Rock nghe thảm. Khi nhóm rời khỏi,
Dứt clip mò ra, tò mò với cái loa bị bỏ lại. Ash, Mitty và Brock đang nghỉ trưa, Brock làm cơm nắm cho cả nhóm. Khi mọi người đang ăn, Ash nhìn thấy ánh sáng chói lọi từ bụi cây, nghĩ có kẻ lạ đang nhòm. Ash nhảy lùi, kéo Mitty và Brock né xuống đất. Mitty trách Ash tưởng tượng. Ash bảo có ai đó trong bụi cây, Mitty không tin. Ash dùng squeezer phun nước vào bụi cây để tìm người đó. Một người bước ra, giới thiệu là Snap, một nhiếp ảnh gia Pokemon chuyên nghiệp muốn chụp ảnh tự nhiên của Pikachu. Snap nói anh không muốn Pokemon đứng tạo dáng, muốn chúng được chụp lúc tự nhiên nhất. Brock thắc mắc vì Snap không xin phép, Snap nói anh muốn ảnh không bị stay ghét. Snap dẫn mọi người về nhà anh, khoe ảnh chụp Aerodactyl, ảnh duy nhất của loài ấy, trong khi Ash thấy mình cũng xuất hiện trong hình bóng Aerodactyl ấy. Snap thành thật xin lỗi vì làm Ash giật mình trước đó rồi mời mọi người ăn bánh kép để đền. Khi ăn, Snap cố chụp ảnh Pikachu né, flash phát ra khiến nó bị giật điện Snap. Mitty hỏi vì sao ảnh tự nhiên quan trọng, Snap chỉ vào các bức ảnh Pokemon trong phòng mình, mỗi ảnh đều không do Pokemon biết đang được chụp. Team Rocket nghe nói về việc Snap muốn chụp Pikachu, nghĩ anh đang giúp họ lập kế hoạch để bắt Pikachu. Họ dọn bẫy hố bên đường, giả trang và chờ Ash Pikachu đi qua. Snap cũng theo để tìm góc chụp đẹp. Ash cảnh báo Snap chụp nhanh hơn, nhưng rồi cả Ash, Mitty, Brock trượt vào hố bẫy. Team Rocket lộ rõ thân phận. Ash, Pikachu rơi xuống sông, bị dòng chảy cuốn lên tới thác nước. Snap kịp thời giúp bằng cách cho Ash bám dây máy ảnh, Pikachu cứu Snap lúc bị cản trở. Bulbasaur được lệnh ra giúp cắt lưới bắt Pikachu, và cuối cùng Ash, Snap Pikachu cho nhóm lách qua bẫy kèm với Bulbasaur đuổi Team Rocket ra sông rồi thác. Team Rocket bị cuốn đi, Black Ops như thường lệ. Cuối cùng Snap chụp được bức ảnh hoàn hảo của Pikachu mà anh muốn. Snap nói chỉ muốn chụp Pikachu vì một lý do riêng, vì nó là Pokemon mà người giàu nhớ về, vì một người già đã mất từng muốn tấm ảnh Pikachu, Snap muốn thực hiện lời hứa đó. Ash hơi buồn vì Snap không muốn chụp Pokemon khác, nhưng hiểu được. Snap chụp ảnh nhóm để lưu kỷ niệm, rồi mọi người tiếp tục hành trình. Ash, Mitty và Brock đang ăn trưa với tốt Snap. Mitty nhắc Ash lâu rồi không thắng Gym Badger nào, Ash tự tin nói mình thắng nhờ kỹ năng, làm Brock và tốt phát ngán một chút. Tốt gợi ý Ash nên thi kỳ thi nhập học Pokemon League để thử sức. Nhóm đến trung tâm thi xét Pokemon League, Ash đăng ký thi và được cấp số 7. Jessie cải trang thành học sinh, James cũng vậy, cả hai muốn tham gia. Ash được yêu cầu để lại tất cả Pokebanks và Pikachu tạm giao cho Mitty. Nuzjoy, từ Fuchsia City, cũng đến thi vì không thể đi vòng gym nhiều do công việc chữa Pokemon. Kỳ thi có 3 phần kiến thức trắc nghiệm true, fail về Pokemon, phần nhận dạng Pokemon qua bóng hoặc hình dáng, và phần thử thách chiến đấu với những Pokemon được chỉ định trước mà người thi không biết là gì. Trong phần trắc nghiệm, Ash khá tốt nhưng có vài câu khó khiến cậu lúng túng. Jessie chỉ trả lời gợi true cho mọi câu, hy vọng có nửa số câu đúng. James cũng làm, nhưng bị căng thẳng vì nhớ lại chuyện xưa với Marikarp. Phần nhận dạng Pokemon, Ash đoán sai một số, Jessie và James cũng vậy. Jessie bực dọc vì câu hỏi khó và rời phòng thi bị loại. Phần chiến đấu, James thi đầu tiên, ra Pikachu, rồi chọn thêm Ivysaur và Charizard, nhưng bị loại vì phạm luật, dùng 2 Pokemon cùng lúc. Đến lượt Ash, cậu được giao 3 Pokemon bất ngờ, Wirin, Arbok, Mel. Đầu tiên đấu với Flaren, Ash dùng Wirin né Flameter rồi Smokes Attacker, hạ Flaren. Tiếp theo là Yonteton, Arbok chiến đấu nhưng bị Yonteton dùng Arilie, Gurley, rồi Thunder. Cuối cùng Ash gửi Mel đối đầu với Vaporeon, nhưng bị dính Ice Beam đánh giá thua. Team Rocket xen vào, chúng mang theo các Pokemon mà James được giao trong bài thi, định đột nhập trung tâm để bắt Pokemon. Nhưng vì các Pokemon này được huấn luyện bởi giảng viên, chúng nghe lệnh giảng viên, quay lại chống Team Rocket. Ash nhóm lợi dụng lúc này dùng bài học từ thi của Ash để đánh bật Team Rocket, cuối cùng Team Rocket bị Black Ops. Giám thị sau đó nói do sự cố từ Team Rocket, kỳ thi phải làm lại cho tất cả. Ash từ chối, cậu muốn tiếp tục đi tìm Gym Badger theo cách của riêng mình, không nhờ lối tắt. Ash, Mitty, Brock và Toad Snap đang nghỉ chân ở một thành phố gần đó. Toad Snap muốn dùng thời gian để chụp ảnh Pokemon. Họ được thông báo về việc khai trương một breeding center mới,
nơi hứa hẹn chăm sóc Pokemon cực kỳ tốt, cho chúng được thư giãn, thậm chí tiến hóa nhanh chóng. Cả nhóm phấn khởi, nhất là Misty, cô quyết định gửi Psyduck vào trung tâm để được kè trim ten đặc biệt. Khi tới Breeding Center, mọi thứ có vẻ rất hào nhoáng. Cassidy, người chủ trung tâm, tiếp đón họ rất lịch sự. Misty thắc mắc cách họ đối xử với khách hàng và với Pokemon. Psyduck được đặt lên băng chuyền, Misty lo lắng rằng họ có thể đang quá sức với nó. Tốt Snap thì đi chụp ảnh các màn trưng bày, quán ăn miễn phí gần đó, điều kiện để được ăn là phải cho chủ biết Pokemon yêu thích. Họ phát hiện ra Pokemon yêu thích của đầu bếp chính là Psyduck. Misty vội quay về trung tâm nhưng cửa đã đóng. Nhóm tìm đường sau lưng vào trung tâm, phát hiện các Pokemon bị nhốt trong chuồng, đối xử tệ, không thoải mái. Brock tìm Psyduck trong một chuồng, rồi nghe thấy Bút và Cassidy trò chuyện. Họ nói trung tâm không phải chỉ để chăm sóc mà là vỏ bọc để bắt Pokemon gửi cho Giovanni. Tốt Snap chụp ảnh để làm bằng chứng. Jessie và James cũng bất ngờ xuất hiện, định lợi dụng để trộn Pokemon từ trung tâm, không biết Bút và Cassidy cũng đang làm việc cho Giovanni. Ash cùng Misty cố giải cứu, nhưng bị phát hiện và bị nhốt vào chuồng. Pikachu, Psyduck và Tốt Snap thoát ra được. Snap bị tịch thu máy ảnh. Misty len lỏi vào trung tâm giả làm khách để lấy lại ảnh. Pikachu giúp lấy máy ảnh Snap. Một buổi sáng, nhóm dẫn bằng chứng đến gặp Officer Jenny. Misty trình ảnh chụp Snap cho Jenny xem, chứng minh rằng Ash, Brock và Snap vô tội và rằng trung tâm thực chất là một đường dây trộn Pokemon. Jenny tức giận, tới Breeding Center và bắt Bút và Cassidy. Trong trận đánh nhỏ, Whipping Bell của James tiến hóa thành Victor Bell. Bulbasaur của Ash hợp lực để giúp bắt giữ Cassidy và Bút. Pokemon bị nhốt được trả lại cho chủ. Cuối cùng, Tốt Snap quyết định rời nhóm để tiếp tục nghề nhiếp ảnh Pokemon trên đường phố hoang dã. Ash và nhóm chuẩn bị lên đường tới Cinnabar Island cho trận diêm tiếp theo. Ash, Misty và Brock đi bằng phà tới hòn đảo Cinnabar vì Ash muốn giành Volcan Baker. Trên phà họ gặp Gary và các cổ đồng minh của cậu ta. Gary nói Cinnabar giờ là khu du lịch, diêm trên đảo đã đóng cửa từ lâu, khiến Ash hụt hẫng. Khi xuống đảo, nhóm cố tìm diêm nhưng không thấy vì diêm cũ bị hư hỏng, đổ nát. Họ được một người dân địa phương tiếp cận và nói bằng lời đoán đố rằng về cái gì mà khách du lịch nghĩ là nóng và mát. Misty đoán là suối nước nóng, đáp đúng. Với câu đố tiếp theo, diêm nằm ở nơi bạn đặt kính mắt. Misty lại đoán là ở ngay trước mắt, vì câu hỏi ám chỉ diêm cũ nằm ngay trước mặt nhưng bị bỏ hoang. Người dân đưa cho Ash một tấm danh thiếp từ Big Riddle Inn. Họ tìm đến viện nghiên cứu Pokemon Lab, nhưng phát hiện nó bị chuyển thành nơi thu hút khách du lịch thôi. Không có chỗ nghỉ, khách sạn hết phòng, trung tâm Pokemon Center cũng kín chỗ, nên họ phải cắm trại. Gary thì có phòng, đang ăn tiệc. Khi Jigglypuff xuất hiện hát, khách sạn ngồi phòng người ta ngủ, tất cả ngủ hết vì lời hát, bị vẽ mặt. Nhóm nhớ tới danh thiếp Riddle Inn, trong đó có lời gợi ý bằng đoán đố nếu bạn nhìn gần cái xích đu, bạn sẽ thấy tay tôi hoặc ít nhất mặt tôi. Misty đoán là cái đồng hồ trên tòa nhà, vì đồng hồ có tay và mặt. Họ tìm được Big Riddle Inn, chủ trọ cho họ ngủ miễn phí vì Misty giải đoán nhanh. Team Rocket tấn công viện nghiên cứu Pokemon để bắt Pokemon bên trong. Ash cùng Pikachu ở Picoto giải cứu và đuổi Team Rocket ra. Chủ trọ nói rằng diêm thật của Blind là một diêm bí mật, cung cấp một đoán đố, để nó nằm ở nơi lính cứu hỏa không thể thắng. Khi nhóm nghỉ ngơi trong suối nước nóng vào buổi tối nghĩ về đoán đố ấy, Togepi vô tình nhảy lên vòi phun nước, kiểu vòi Gyado, và kích hoạt công tắc bí mật, mở lối vào hang động ngầm. Hang động dẫn đến diêm bí mật của Blind nằm trên miệng núi lửa, sàn đấu được treo trên vực núi lửa nóng bỏng. Ấy thế mà Blind, trong hình dạng một người khách trọ, hiện ra, tiết lộ ông đã nói chuyện với họ bằng lời đoán đố, đóng giả người dân địa phương và chủ trọ chỉ để thử tài Ash. Ash thách đấu ngay lập tức. Blind ra Nineto, Ash chọn Squirtle để bắt đầu trận. Nineto dùng phai sinh và nhanh chóng hạ Squirtle. Blind gọi Ridong để thay thế, nhưng khi Ridong chuẩn bị dùng Honryu thì Charizard xuất hiện, bay ra ngoài sân đấu, bị disqualify vì bỏ sân. Ash cuối cùng chỉ còn lại Pikachu. Pikachu chiến đấu với Ridong mặc dù các đòn điện của nó gần như không hiệu quả vì Ridong là loại rung. Ash nhìn thấy rằng sừng của Ridong có thể dẫn điện, giống như một dây dẫn,
nên Pikachu dùng Thunderbolt hướng qua sừng để đánh bật Ridông. Cuối tập là cảnh Pikachu đang rất nguy hiểm, bị Magma triệu hồi hoặc chuẩn bị Fire Blast, đứng ở miệng núi lửa, tập kết để sang trận tiếp theo, Cliffhanger. Sau thất bại trước Blind ở Gym Guren, Ash quyết định cho Pikachu nghỉ ngơi tại suối nước nóng trên đảo Sinaba để chữa vết bỏng và lấy lại sức. Misty và Brock lo rằng Ash sẽ bỏ Gym, nhưng cậu không chịu bỏ cuộc, cậu muốn lại thách đấu Blind để có được Volcan Backer. Trong lúc Pikachu đang hồi phục, ngoài kia Team Rocket đang lên kế hoạch bắt Magma. Họ dùng súng đóng băng, Freeze Blaster, tấn công Magma, bọc nó trong băng, nhưng Magma nhanh chóng làm tan băng và phản công. Team Rocket tiếp tục bắn băng vào tường hang, đá bắt đầu nứt, suối Magma và cả hang động có nguy cơ sụp. Ash, Blind và các bạn phát hiện ra nguy hiểm sắp xảy ra, nếu hang vỡ, lava sẽ tràn ra và phá hủy đảo. Để ngăn thảm họa, Blind ra lệnh cho Magma chặn dòng lava bằng cách đẩy đá. Charizard lúc đầu không nghe lời, lờ đi vì không tin. Nhưng sau khi nhìn Magma vất vả với dòng lava, Charizard cũng giúp đỡ. Brock gọi Onix và Geo để xếp đá, Misty dùng Staryu và Ash cho Squirtle phun nước làm mát những tảng đá nóng. Pikachu cũng cố gắng giúp. Togepi gần như rơi vào lava vì mang đá quá nặng, Misty kịp thời kéo lại. Nhờ chung sức của tất cả Pokemon, dòng lava được chặn lại, đảo được cứu. Sau đó Blind đề nghị một trận tái chiến với Ash. Trong trận chiến 1 đối 1 trên núi lửa, Blind ra Magma, Ash định dùng Pikachu nhưng Charizard ép chọn thay. Trận chiến rất căng, cả hai dùng Flametheer, Fire Blast, Skull Bash. Magma đẩy Charizard vào lava, nhưng Charizard không từ bỏ, nó nổi lên từ Magma và hạ Magma bằng Subisino rồi xây Xytos. Ash giành Volcan Backer. Charizard lập tức phun lửa vào mặt Ash trong cái moment ghi ăn mừng, như thể nói tao làm được rồi đấy. Cuối tập, Ash hỏi Misty sao cô không nói về Gym ở Viridian City từ trước. Misty bảo lúc đó hai đứa đang cãi nhau nên cô quên. Brock nhắc Ash còn nợ Misty một chiếc xe đạp mới, và cả ba bỏ đi tiếp hành trình hướng tới Viridian Gym. Ash, Misty và Brock đang vội lên chuyến phà cuối cùng rời khỏi đảo Sinaba để tiếp tục hướng tới Viridian City khi Ash vô tình va vào một Watoton. Watoton dường như đang cảnh báo cái gì đó, nhưng Ash chưa hiểu hết. Pikachu ra lệnh cho Squirtle ra khỏi Pokeball để nói chuyện với Watoton. Squirtle lấy chiếc kính râm của Squirtle Squad từ trong vỏ của mình rồi cùng Watoton lặn xuống biển. Ash và nhóm đuổi theo bằng thuyền nhỏ do Pokemon của Misty kéo. Họ tới một hòn đảo có hình như vỏ của Squirtle. Trên đảo phát hiện nhiều vỏ của Squirtle và Watoton đang ngủ và một Plato to lớn nằm trong vỏ khổng lồ như vua của họ. Khi Ash tiến tới gần Plato, anh bất ngờ buồn ngủ, Squirtle cũng vậy. Misty và Brock cố đánh thức họ nhưng không được. Misty bảo Pikachu dùng tấn công điện làm chuông báo thức để đánh thức tất cả. Sau khi tỉnh dậy, Ash kể mình nghe được tiếng nhạc lạ phát ra từ Plato khiến anh và Squirtle ngủ mê. Misty muốn bỏ đi, nhưng Ash kiên quyết ở lại để giúp Plato tỉnh dậy. Họ bắt đầu chiến dịch đánh thức với sự hỗ trợ của các Squirtle và Watoton khác. Trong khi đó, Team Rocket bí mật lẻn đến và muốn bắt Plato cùng các rùa Pokemon. Brock kể về lịch sử của đảo, nơi được cai quản bởi Plato. Plato từng được đưa từ biển lên bờ, kể từ đó tất cả các rùa khác đều ngủ. Watoton đã chạy lên đất liền để tìm giúp đỡ và vô tình gặp nhóm của Ash. Ash cố gắng kiểm tra các dấu hiệu sinh tồn của Plato, và khi Plato bắt đầu tỉnh, một điều bất ngờ xảy ra bên trong một trong các khẩu pháo của nó có Jigglypuff mắc kẹt. Jigglypuff bắt đầu hát, khiến mọi người ngủ lại. Team Rocket nhân cơ hội dùng Gyarados Grabber để kéo Plato vào tàu ngầm của họ. Ash, Misty và Brock tỉnh dậy, phát hiện Plato biến mất. Squirtle, Pikachu và các rùa Pokemon khác hướng dẫn, lần theo dấu vết kéo vỏ Plato. Team Rocket ăn mừng chiến thắng nhưng rồi xích mích. Mel lại bị đẩy ra, va vào thành tàu ngầm làm Jigglypuff rơi ra, khói, rồi bị Haru ngủ lần nữa. Tàu ngầm bắt đầu vào chế độ đầy nước, có nguy cơ chìm. Squirtle và Watoton đến cứu và kéo tàu ngầm lên mặt nước. Ash và nhóm cứu Team Rocket từ nguy cơ đuối nước. Khi Plato tỉnh dậy, nó dùng nước phun từ hồ nước và các rùa Pokemon hợp lực cùng Watergun đánh bật Mecha Gyarados của Team Rocket ra biển. Cuối cùng Jigglypuff lại bắt đầu hát, khiến ai cũng ngủ,
rồi vẽ lên mặt mọi người bằng bút dạ. Tập kết thúc khi Ash và nhóm vẫy tay tạm biệt đảo và các rùa Pokemon, họ tiếp tục hành trình tới gym tiếp theo. Team Rocket thì mắc kẹt trên đuôi của Mechagiado với bút dạ vẫn trên mặt, ẩm ướt và chán đời. Và cuộc hành trình vẫn sẽ tiếp tục, nếu mọi người thấy hay nhớ hãy like, share và đăng ký kênh để đón chờ những cuộc hành trình tiếp theo nhé. Cảm ơn mọi người và chúc mọi người ngày mới vui vẻ.